Xin chào mọi người, trong video lần này mình sẽ mang đến cho các bạn những cái cấy ghép tốt nhất cho robot theo mỗi vai trò của chúng. Mọi người ắt hẳn đều thắc mắc là những con trinh sát, những con hỗ trợ, những con đỡ đòn thì cần lắp những cấy ghép nào đúng không? Và mình cũng nhận thấy rằng là nhiều bạn đang sử dụng cấy ghép không hợp lý và có phần lãng phí tài nguyên. Trong video này, mình và các bạn hãy cùng tìm hiểu với mỗi vai trò thì tương ứng là chúng ta nên dùng những cấy ghép nào cho hợp lý nhé. Mời mọi người bước vào video của mình nha. Welcome back to my channel. Ở game hiện tại chúng ta có 4 vai trò, đó là công kích, trinh sát, đỡ đòn và hỗ trợ. Ở mỗi vai trò robot đều có kỹ năng và mình sẽ chia ra làm hai loại. Một là kỹ năng không gây ra sát thương, hai là kỹ năng gây ra sát thương các bạn nhé. Đầu tiên hãy nhìn từ trên xuống dưới, chúng ta bắt đầu với dòng công kích, những con mech có vai trò công kích trong game nha. Ở thời điểm hiện tại, các bạn có thể thấy chúng ta có Scorpion, Onyx, Gatecrasher, Rigdog là những con có kỹ năng gây ra sát thương cho đối phương. Còn lại đều là những robot có kỹ năng hỗ trợ hoặc khống chế, không hề gây ra bất kỳ một lượng sát thương nào cả. Với những con công kích có kỹ năng không gây ra sát thương thì lời khuyên của mình là các bạn nên dùng cấy ghép giảm thời gian hồi chiêu. Ngoài ra các bạn không cần dùng bất kỳ một cái cấy ghép nào khác hỗ trợ cho robot đó cả. Giảm thời gian hồi chiêu sẽ giúp các bạn ứng phó tình huống một cách nhanh chóng. Khi rơi vào những tình huống nguy hiểm, việc có thời gian hồi chiêu nhanh sẽ giúp bạn có thể xoay sở và đợi đồng đội đến cứu. Hoặc đơn giản, có thể đó là một pha lật kèo từ phía bạn mà đối phương không hề ngờ đến là tại sao bạn lại hồi chiêu nhanh như vậy. Ở đây có một trường hợp đặc biệt, đó chính là Seeker. Nếu như bạn đã quyết định sử dụng một combo duy nhất nào đó cho Seeker thì mình nghĩ rằng là giảm thời gian hồi chiêu cũng không cần thiết, mà thay vào đó bạn nên dùng cấy ghép tăng sát thương khi biến về phía sau đối phương. Cấy ghép này sẽ giúp Seeker sốc đối phương nhanh hơn. Việc sử dụng giảm thời gian hồi chiêu đối với Seeker mình thấy là không giúp ích được quá là nhiều. Trên thực tế, chọn mục tiêu là điều cần phải suy tính rất nhiều khi mà bạn sử dụng một con Seeker. Không thể nào gọi là biến đi biến về liên tục được, bạn sẽ rất nguy hiểm trong những tình huống như vậy nha. Đối với Stalker thì cấy ghép giảm thời gian hồi chiêu là vô cùng quan trọng, giúp cho việc tăng sát thương của vũ khí gần như là liên tục. Ngoài ra, nếu đó là một loại vũ khí cần ít cấy ghép thì bạn cũng có thể lắp cấy ghép là tăng sát thương động lực dã thú cho Stalker nhé. Thì lượng sát thương mà bạn có thể gây ra khi bật kỹ năng là vô cùng kinh khủng. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về những robot có khả năng gây ra sát thương. Ở đây có một trường hợp khá là đặc biệt, đó chính là Gatecrasher. Kỹ năng con này thì phù hợp để khiến đối phương dồn ép đối phương khỏi cái nơi ẩn nấp. Bởi vậy thì lời khuyên của mình là nên sử dụng cái ghép giảm thời gian hồi chiêu cho Gatecrasher nha. Việc có cái thời gian hồi chiêu ngắn thì giúp cho Gatecrasher ép đối phương chạy ra liên tục, không có thời gian để nghỉ. Các bạn hoàn toàn không cần dùng cái ghép tăng sát thương cho con này làm gì cả. Còn lại với những con robot như Rigdog, Onyx hay Scorpion thì mình có lời khuyên cho các bạn là dùng những cái ghép tăng sát thương kỹ năng của chúng. Những con này khác với Gatecrasher là kỹ năng nó sẽ không phù hợp cho việc gọi là giảm liên tục để đối phó. Một con Rigdog thì bây giờ mình nghĩ là nên chơi ở tầm trung và xa một chút thôi, không thể nào chơi cận chiến được. Mà kỹ năng của Rigdog thì chỉ tầm có 30m thôi, nên nó sẽ cũng không thể nào có quá nhiều tác dụng, làm chậm thôi là chưa đủ. Nên tăng sát thương của kỹ năng sẽ giúp cho những con này có thể đối phó tốt hơn, dồn sát thương cao hơn với những con có ý định cận chiến, hoặc là những khi các bạn sử dụng cấu từ xa. Tiếp theo chúng ta hãy đến với vai trò hỗ trợ. Cái đoạn này là trinh sát nhưng mình nói nhầm thành hỗ trợ, các bạn thông cảm bỏ qua cho mình nhé. Ở vai trò này thì cũng có hai dạng, một dạng là hỗ trợ gây ra sát thương và một dạng là hỗ trợ không hề có sát thương nào cả. Phải kể đến những con gây sát thương như Nomad, Leewing, Killshot, Tengu, Slingshot thì đó là những con ở thời điểm hiện tại là vai trò hỗ trợ nhưng có khả năng gây ra sát thương. Nhưng các bạn đừng nhìn vậy mà đánh giá sai, dòng hỗ trợ có lượng HP khá là thấp, bởi vậy sử dụng tăng sát thương kỹ năng không giúp ích quá là nhiều. Ở đây mình có hai cái ghép khuyên dùng, một là giảm thời gian hồi chiêu, thứ hai là tăng cái thời lượng kỹ năng. Ví dụ các bạn có một con Shadow, việc tàng hình lâu sẽ giúp ích cho các bạn nhiều hơn.
các bạn có một con Eclipse, có một con Shirt thì việc tàng hình lâu hoặc khống chế lâu sẽ giúp các bạn nhiều hơn. Các bạn có một con Nomad thì việc giảm thời gian hồi chiêu sẽ giúp các bạn có thêm những cái nhịp lướt, và lướt nhiều sẽ giúp các bạn giảm cái lượng sát thương các bạn phải nhận vào. Thì điều đó theo mình là tuyệt vời hơn. Hay đặc biệt là với một con Lazy Wing thì mình khuyên các bạn là đừng có lắp cho nó bất kỳ cái ghép nào cả. Cho dù là tăng sát thương kỹ năng hay là giảm thời gian hồi chiêu thì nó cũng không giúp ích quá là nhiều cho Lazy Wing. Bay lên trời, thả con mìn dưới đất rồi làm gì? Để bắn à? Thời gian để một con Lazy Wing nhảy liên tục là không nên, cần xem xét rất là kỹ trước khi bắt đầu một cú nhảy của nó. Nên các bạn hãy lưu ý nếu như có lỡ đầu tư vào Lazy Wing nha. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với vai trò đỡ đòn. Hơi tiếc khi mà vai trò đỡ đòn trong game hiện tại khá là ít, cũng đếm trên đầu ngón tay thôi, có 6 con thôi, không có nhiều. Ở vai trò này đúng như tên của nó đều là những con có HP cao và chủ yếu là có khiên. Bởi vậy lời khuyên của mình nên là cái ghép giảm thời gian để giúp các bạn có khiên lá chắn liên tục. Ngoài ra với những con đặc thù như kiểu là Baton hay là Vortex thì các bạn hoàn toàn có thể dùng thêm cái ghép là tăng cái phạm vi nổi cho Baton để lấy cái phạm vi khống chế rộng hơn khi mà khiên vỡ, và cái ghép tăng thời lượng kỹ năng cho Vortex để con này có thêm sự kỳ kèo cú nhây trong giao tranh nhé. Tiếp theo là vai trò hỗ trợ, cũng là cái vai trò cuối cùng của chúng ta. Ở dòng này thì cũng có hai dạng, một dạng là gây ra sát thương, còn một loại là không gây ra sát thương. Tính cho cùng ấy, thì gây ra sát thương chỉ có mỗi con Cheater và con Aranot thôi. Còn lại thì hoàn toàn là không hề có kỹ năng gây ra sát thương nào cả. Cheater thì mình thấy bây giờ khá là ít người chơi, cho dù là nó được tăng cái công suất năng lượng của nó rồi. Tuy nhiên nếu như bạn là một người yêu thích con robot này thì cái ghép tăng sát thương kỹ năng thì hoàn toàn là tuyệt vời nhá. Ngoài ra thì cũng không cần dùng thêm cái ghép nào cả. Còn lại với những robot hỗ trợ khác thì mình thấy rằng là có hai cái ghép rất là lợi hại cho những con còn lại. Một là giảm cái thời gian hồi chiêu, thứ hai là cái thời lượng kỹ năng. Hai cái ghép này giúp cho những con robot kia khống chế rất là lâu này, gây ra lượng sát thương lớn này, hồi kỹ năng liên tục này, đảm bảo là đối phương sẽ vô cùng khó chịu. Video của mình hôm nay đến đây thôi, hy vọng nó không quá ngắn cũng không quá dài, và điều mình hy vọng hơn nữa là mang đến cho các bạn những cái sự lựa chọn tốt nhất về robot. Mình thấy là nhiều bạn lắp những cái ghép mình vẫn thấy là chưa hợp lý, bởi vì nó thiên hướng cho duy nhất con đó thôi, và khi mà các bạn dùng cho những con khác ấy nó sẽ bị thiệt thòi, và như vậy sẽ rất là lãng phí đúng không? Mình làm video này để giúp các bạn có một cái nhìn bao quát, cũng như là có một chút lời khuyên nếu như bạn đang có những cái sự lựa chọn chưa hợp lý. Qua từng vai trò các bạn đều có thể thấy đúng không? Công kích, trinh sát, đỡ đòn, hỗ trợ thì cái ghép phù hợp cho tất cả thì đó chính là cái ghép giảm thời gian hồi chiêu. Ngoài ra chúng ta cũng có thêm một số cái ghép quốc dân nữa là thời lượng kỹ năng cũng như là sát thương kỹ năng, thì nó phù hợp cho khá nhiều con. Còn những con đặc thù ra sao thì mình cũng nói rồi, có cần hay như thế nào mình cũng đã nói hết rồi. Hy vọng video này sẽ giúp ích được nhiều cho các bạn nhé. Và nếu thấy video hay đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.